phết rồi. Tâm này nó nướng nó lọt cái này nó lọt từ dưới này nó đẩy lên nó phọt lên này. Cho bọc này. Cái này có mang đi không? Đi thôi. Chiêm hóa lên đâu? Tông lên mình tập đáng sợ. Chứ còn mang một cái điều này.
loại hổ hồ nó chỉ một ben này thì đấy là cái loại này nó cắn bụi. mất tiền. Có một cái phước, nó có một cái phước chỉ lấy một cái phước cũ của nó để cho trên đầu luôn. Cái này có vẻ dẻo thế. Dẻo.
Đấy.